cách để có một cái khung hình đẹp trong cái quảng cáo bất động sản ấy, khi mà sử dụng với cái thiết bị bay chụp như này. Có 3 góc bay mà các bạn phải để ý, đó là góc bay tiến vào bất động sản, góc bay lùi ra và đặc biệt là góc bay xoay tròn. Thì trên con Mini 2 này chúng ta có đủ những cái thao tác để chúng ta làm một bất động sản quảng cáo đẹp hơn. Các bạn có câu hỏi gì hãy comment xuống bên dưới cái video này nhé. Và bây giờ mình sẽ bay thử để cho các bạn biết được là cái tính năng bay xoay tròn là cái tính năng đẹp nhất mà mô tả bất động sản. Các bạn hỏi về cách đặt con Mini 2 này như thế nào đó thì hãy comment câu hỏi xuống bên dưới nhé. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì hãy đăng ký vào kênh đi. Và có câu hỏi gì thì cứ đặt câu hỏi xuống dưới, mình sẽ làm video để trả lời tất cả các bạn. Bây giờ mình bay thử cái con Mini 2 này ở cái góc bay vòng tròn để xem bất động sản nó đẹp như thế nào. Khi mà chúng ta chỉ có bay ngang, bay đi, bay lại thì nó không đẹp. Nhưng bay tiến vào, lùi ra và bay xoay tròn là bay mà quảng cáo cho bất động sản nó đẹp nhất. Take off. Khi mà bay thì các bạn nhớ là cái máy bay của mình nó phải ở tâm của cái bất động sản, thì khi xoay vòng tròn ấy, thì nó rất là đẹp. Độ cao ấy thì tùy vào cái bất động sản, tùy vào cái vị trí để chúng ta có thể chọn một cái độ cao làm sao cho bức ảnh nó rõ nhất, nó đẹp nhất. Thông thường các khu vực thoáng thì các bạn có thể đẩy độ cao từ 60 đến 80. Và đặc biệt lưu ý là phải chụp vào cái thời tiết nó phải sáng nhất. Yeah.